Mến chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, ngày hôm qua em tiếp tục lên né được một né tầm mới rất thành công và đạt. Thì trong quá trình xem video của em có bác comment hỏi là cái bí kíp nào để làm cho cái né tầm chúng ta nuôi tầm đạt hiệu quả cao. Thì sau đây em cũng quay và giới thiệu với các bác, em chia sẻ cái kinh nghiệm của bản thân em, chúng ta nuôi làm sao để chúng ta đạt được những cái kén tầm to dày và đạt chất lượng cao nhất. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Đây là toàn bộ cái né tầm hôm qua em bắt đầu lên né các bác nhé. Hôm nay đã vào đã dày đặc rồi các bác. Đây, một cái né của em chỉ còn vài lỗ nữa thôi. Khi cái kén của em nó làm rất to các bác nhé, gần như là đầy hết các cái lỗ này luôn. Thì khi chúng ta nuôi cái sản phẩm của chúng ta nó được ký cân hay không là do cái chất lượng của cái kén các bạn. Nếu nó làm kén to và kén dày thì nó sẽ nhiều tơ và nó sẽ nặng cân. Vì vậy là cái quy trình nuôi trong quá trình chúng ta chăm sóc con tầm là cái khâu quan trọng nhất các bác nhé. Khi chúng ta lên né để tránh trường hợp để ruồi nó bu. Đây các bác, trong cái nhà tầm em quay hết bằng lưới các bác nhé. Toàn bộ là em quay màn hết, màn 4 xung quanh hết để ngăn các cái loại ruồi nó vào nó chích vào con tầm các bác. Thì còn chúng ta lên né con tầm, một số con tầm nó chết mủ, nó có cái mùi tanh, nó dụ ruồi về rất khi ruồi nó về nó chích thì những cái kén tầm của chúng ta sẽ bị hư hết. Đây có những con bây giờ mới đang quấn đây các bác này. Đây em lên né từ chiều hôm qua và hiện nay khoảng 20 tiếng rồi. Khoảng 20 tiếng thì cơ bản nó đã vào dày đặc rồi các bác. Tất cả các cái né tầm của em nó dày đặc hết. Và cái nào cái kén nào cũng to và dày các bạn. Kén này của em để cho nó quấn hết khoảng ngày mai, ngày mốt, 2 ngày nữa là em thu hoạch được rồi các bác nhé. Đây sáng nay có một số con tầm lười em dồn sang cái này. Cái này nó cũng đang vào rất nhiều rồi các bác. Những con tầm lười này khi ở trên các cái né chúng ta lên nó sẽ bò, nó nhả các cái tơ các bác nhé. Các cái tơ nó bò nhả trên các cái mặt né này thì nó sẽ không vào nữa. Thì chúng ta bắt hẳn sang một né khác. Đây em đã dồn sang né khác. Sáng nay em dồn được 3 né đây các bác nhé. 3 né em để ở 3 cái đầu dàn này. Và hiện nay là cơ bản những con tầm lười này đã vào rất nhiều rồi. Thường thì những con tầm lười này là những con tầm nó làm kén chất lượng sẽ không cao các bác. Một phần là nó bị bệnh, nó một số cái loại bệnh chết, bệnh mủ là nó sẽ không vào làm kén và nó sẽ ở ngoài, nó yếu hơn những con khác nên là chúng ta đưa ra đây để chúng ta sàng lọc những cái con tầm không chất lượng ra một cái né khác. Nên thực chất thì quá trình xem này các bác trong video của em thấy cũng em nuôi đạt năng suất khá cao, nên các bác cũng hỏi là có cái bí kíp gì. Bí kíp thực ra thì em nói vui thôi chứ cũng không có gì các bác. Quá trình nuôi thì bản thân em cũng nuôi bình thường như người ta thôi, và cũng dùng một số cái loại thuốc bổ và thuốc bệnh để hỗ trợ. Ngoài ra thì cái quan trọng nhất là chúng ta nuôi được không để tầm bị đói các bác nhé. Thường một số bác cũng nuôi nhưng mà hay để đói, dẫn đến là cái chất lượng kén nó rất thấp. Khi chúng ta nuôi không đạt, một thùng chỉ được khoảng trên 40 kg kén thôi. Đây có một cái né em mới sang đây các bác nhé. Cái né này em mới sang cái tầm lười ở đây.
Em chưa cho lên trên giá. Đặc biệt là chúng ta nuôi ở ban đêm là thường hay để con tằm nó đói. Như ban ngày chúng ta cho ăn khá nhiều, ăn thường xuyên được, tuy nhiên đêm thì chúng ta đi ngủ, nếu mà các bác không lưu ý thì thường cho ăn khoảng 2 đến 3 giờ tằm sẽ ăn hết dâu, và chúng ta không cho ăn bổ sung thì tằm nó sẽ đói. Một thời gian đói của con tằm khoảng 3 đến 4 giờ nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng của kén, đặc biệt trong những cái ngày tằm ăn dỗi các bác nhé. Nên là em nuôi là quan điểm của em là không được để tằm đói. Đây có con hai lỗ, 2 con nó bò vào một lỗ các bạn. Quá trình kiểm tra thì những cái lỗ mà có 2 con thì chúng ta bắt một con ra, tránh trường hợp nó cuốn kén đôi. Kén đôi sau này chúng ta rất khó lấy ra nhé các bác. Và khi chúng ta lấy ra nó sẽ bị móp. Và những nhà người ta mua kén người ta sẽ thường sẽ loại ra, vì cái kén đôi này về cơ sở sản xuất họ rất khó lấy tư, nên là chúng ta sẽ đẩy ra một con, chỉ để một con thôi. Như trước khi nuôi thì em 3 giờ sáng em dậy cho nó ăn một lần. Tuy nhiên mà nuôi như vậy thì rất mệt và vất vả các bạn. Và sau này thì gia đình nhà em buổi tối khoảng 10 giờ đến 11 giờ chúng ta cho ăn một lớp dày đặc vào. Chúng ta cho ăn dày là đảm bảo cái lượng dâu cho con tằm nó ăn đến 5-6 giờ sáng hôm sau thì nó sẽ không bị đói. Đây có những con tằm lười ở ngoài đấy các bác nhé. Hiện nay vẫn còn chưa vào. Như bình thường các bác nuôi là thường khoảng 2 đến 3 tiếng đồng hồ chúng ta cho ăn một lần nhé, tùy cái lượng tằm dày hay thưa. Thì quá trình từ buổi tối đến sáng hôm sau á, cái thời gian nó khoảng 7 đến 8 tiếng, các bác cũng phải tính cái lượng dâu cho nó đủ phù hợp. Bình thường chúng ta cho ăn một lớp thì được khoảng 2 đến 3 tiếng, thì chúng ta ban đêm thì em sẽ cho ăn khoảng 3 lớp dày, thì đảm bảo đến sáng ra con tằm chúng ta vẫn còn lượng dâu để ăn. Thì tằm của chúng ta cho ăn thường xuyên như vậy nó sẽ không bị đói, đặc biệt là có quá trình tằm ăn dỗi các bác nhé. Thì các bác cứ làm như em thì chắc chắn là đạt cái năng suất rất cao. Khi tằm nó ăn đủ no thì cái con tằm nó sẽ to, và nó làm kén cũng to, và cái lượng tơ nhiều, nó dày. Đây có cái này, cái tơ nó nhả ngoài rất nhiều các bạn. Nó vào mà tơ nó bò ngoài đây các bác, nó nhả tơ rất nhiều. Cái này khi em ra kén em phải bóc nó ra. Mai dọn vệ sinh em sẽ phải bóc hết cái này ra, thì khi chúng ta ra kén nó dễ, nó nhẹ hơn. Nghe bà xã như em mới đi đâu về các bác ạ. Một tuần trời vất vả nuôi tằm ăn dỗi, hôm nay rảnh hơn rồi. Bà xã như em mới đi công việc về. Thực ra cái nghề nuôi tằm này của chúng em thì nó chỉ vất vả mất một tuần các bác nhé. Khi tằm ngủ 4 dậy ăn dỗi thì nó ăn rất nhiều, và suốt hàng ngày chúng ta phải cắt dâu và đảm bảo cho tằm nó ăn đầy đủ. Và khi chúng ta nuôi cái lượng con tằm nó nhiều, nó dày ấy, thì các bác cũng căn cái lượng dâu chúng ta cho ăn. Khi tằm càng dày thì chúng ta càng phải cho ăn nhiều dâu, tránh trường hợp nó hết, chúng ta san không đều, nó hết không đều. Thì khi những cái luống tằm của chúng ta nó ăn một số cái chỗ nó ăn hết thì chúng ta cần phải chêm vào ngay, thì con tằm chúng ta lúc nào nó cũng được ăn đầy đủ, nó sẽ đảm bảo cái chất lượng hơn. Như thường của em nuôi một thùng là thường đạt từ khoảng 60 đến 75 kg kén các bác nhé. Thế một số bác không hiểu nuôi như thế nào, nhưng cũng chia sẻ với em là chỉ đạt được
hơn 40 kg thôi. Nếu chúng ta nuôi như thế thì rất không đạt các bác ạ. Và quá trình lên né thì em lên né ở một cái chuồng riêng các bác nhé, chứ em không lên né vào cái chuồng chúng ta nuôi, để tránh nó ảnh hưởng những con tằm nó bệnh, nó sẽ lây nhiễm sang cái lứa sau. Đây các bác, toàn bộ em căng lưới hết và cái chuồng nuôi bên này nhé. Giữa chuồng nuôi và chuồng đây có con ruồi nó ở bên trong rồi. Giữa chuồng nuôi và chuồng em lên né thì em vẫn ngăn cách bằng lưới các bác nhé. Đây, chuồng em nuôi mới sáng nay em dọn sạch sẽ rồi các bác, để chiều nay em tiếp tục thả một lứa mới vào đây. Và hiện nay em đang nuôi một lứa tầm hiện nay đang ngủ 4 rồi các bác. Ngày mai sẽ dậy ăn dỗi và em thả xuống chuồng này và tiếp tục cho ăn dỗi một tuần nữa là em lại tiếp tục thu hoạch. Cái công dụng của cái lưới mình căng này là vừa ngăn được ruồi, vừa ngăn được các cái con côn trùng các bác nhé, đặc biệt là con thạch thùng. Nó hạn chế rất nhiều cái con thạch thùng ở trên các cái tường này, nó bò xuống để nó ăn tằm. Đây em căng lưới chùm hẳn xuống bên dưới này, và khi nuôi thì em giải bạt phủ lên, đè lên. Bên trên thì em cũng căng lưới ở bên trên. Đối với lứa tằm này của em lên được gần 40 né các bạn. Em dự kiến được khoảng, đợt này rất đạt, em dự kiến được khoảng 70 đến 75 kg. Thì cái lượng kén của em đợt này rất to các bác. Mới lên hôm qua, hôm nay kén đã cứng rồi. Đây một số con còn đang quấn đây các bác nhé. Đây một số con mới quấn này, cái kén này vẫn còn đang quấn. Hôm nay nhân tiện em quay cái nhà tằm của em bắt đầu lên né một tour mới. Em cũng quay và chia sẻ để giới thiệu với các bác về cái kinh nghiệm của bản thân em, về làm sao để chúng ta nuôi ra những cái kén tằm đạt chất lượng cao nhất và chúng ta nuôi đạt năng suất nhất. Em cũng xin dừng video ở đây nhé. Em chào tạm biệt tất cả các bác. Hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi.